Khi mặt trời lặn xuống đường chân trời, ánh sáng dịu dần, phủ lên khu rừng một lớp màu vàng cầm rực rỡ, rồi nhất dần thành tím thần. Không gian như ngừng lại trong khoảnh khắc giao thoa giữa ngày và đêm, khi mọi thứ đều trở nên mơ hồ, huyền ảo. Sàn rừng mưa chìm trong bóng tối, những tán lá rậm rạp phía trên dần che khuất mấy tia sáng còn sót lại. Mỗi bước chân trên lớp lá mục vang lên khe khàng, như sợ phá vỡ sự yên tĩnh linh thiêng của rừng đêm. Những tia nắng vàng cuối cùng khó khăn lắm mới xuyên qua tán lá dày đặc, tạo thành những vết sáng lấp lánh như những sợi chỉ vàng vương vấn trên nền xanh thẳm. Không khí thay đổi, mát mẻ hơn, huyền bí hơn, sống động với sự mong đợi. Một làn sương mỏng nhẹ nhàng lan tỏa khiến mọi thứ trở nên mờ ảo, như thể khu rừng đang che giấu những bí mật của mình. Những chú chim ban ngày im lặng, tiếng hót rộn ràng ban chiều giờ chỉ còn là ký ức. Chúng nhường lại sân khấu cho những âm thanh mới của đêm tối, được thay thế bằng một năng lượng tinh tế như đang nhốt nhạt trên da tôi. Những côn trùng đêm bắt đầu xuất hiện, tiếng cỏ sát, tiếng rì rào nhỏ nhẹ vang lên khắp nơi, báo hiệu một thế giới mới đang thức giấc. Mùi đất ẩm và hoa nở tràn ngập không khí, hương thơm nồng nàn quyện cùng mùi lá mục và nhựa cây, tạo nên một bản giao hưởng của mùi hương chỉ có thể cảm nhận vào lúc này. Độ ấm giờ đây như một cái vuốt ve nhẹ nhàng, từng giọt sương động lại trên lá, lấp lánh dưới ánh sáng yếu ớt còn sót lại, khiến mọi thứ trở nên lung linh, huyền ảo. Tôi dừng lại, để các giác quan của mình thích nghi với bóng tối đang bao trùm. Mặt tôi dần quen với ánh sáng yếu, tai lắng nghe từng chuyển động nhỏ nhất, mũi cảm nhận rõ hơn từng mùi hương của rừng đêm. Đêm trong rừng mưa đen dần dần, như thể cả khu rừng đang hít thở, chuẩn bị cho cuộc sống bí mật của nó. Sự chuyển giao này diễn ra chậm rãi, nhẹ nhàng nhưng đầy sức sống, như một nghi lễ cổ xưa lặp lại mỗi ngày. Chùm đèn đối đầu của tôi cắt một con đường hẹp, ánh sáng trắng lạnh lùng soi rõ từng thân cây, từng chiếc lá, từng giọt nước đọng lại trên cành. Thứ nhỏ thế giới của tôi thành một vòng tròn phát sáng, nơi tôi có thể nhìn thấy rõ ràng, còn bên ngoài là biển bóng tối sâu thẳm, bí ẩn. Phần còn lại bị nuốt chửng bởi bóng tối, mọi thứ ngoài tầm sáng đều trở nên mơ hồ, như thể khu rừng đang giữ kín những bí mật của mình chỉ dành cho đêm. Những con đường quen thuộc trở thành những hành lang xa lạ, mỗi bụi cây, mỗi thân cây đều mang một dáng vẻ mới, vừa la lắm vừa hấp dẫn. Mỗi bước đi đều pha lẫn sự phấn khích và thận trọng. Tôi cảm nhận rõ nhịp tim mình, từng hơi thở, từng chuyển động nhỏ nhất của cơ thể. Ánh sáng cuối cùng biến mất, rừng thuộc về đêm, một màn đen dày đặc bao phủ. Nhưng cũng chính lúc này, khu rừng trở nên sống động hơn bao giờ hết. Những sinh vật bóng đêm bắt đầu cựa quậy, tiếng động lạ vang lên từ mọi phía, tiếng ếch kêu, tiếng côn trùng rỉ ra, tiếng lá xào xạc dưới chân những con thú nhỏ. Và tôi bước tới, tim đập thình thịch, một vị khách trong vương quốc ẩn giấu này. Mỗi bước chân là một cuộc phiêu lưu, mỗi âm thanh là một câu chuyện chưa kể. Khu rừng biến đổi, tiết lộ một thế giới mà ít người từng thấy. Dưới ánh trăng, mọi thứ trở nên lung linh, huyền bí, như một bức tranh sống động của thiên nhiên. Tôi đã sẵn sàng chứng kiến những kỳ quan về đêm của nó, mở lòng đón nhận mọi điều kỳ diệu mà khu rừng sẽ mang lại trong bóng tối sâu thẳm này. Rừng mưa không hề im lặng đâu các bạn. Đêm đen, nó mang theo một dàn nhạc riêng thật là đặc biệt. Tiếng côn trùng kêu râm ran khắp nơi, tạo thành một bản hộp xướng không ngừng nghỉ, nghe như nhịp tim của cả khu rừng đang đập vậy. Ếch và cóc cũng góp vui, tiếng kêu của chúng từ những tiếng ốp ốp trầm ấm đến những tiếng leng keng như chuông vang vọng từ những vũng nước nhỏ và cả dưới lớp lá rừng nữa. Thỉnh thoảng, một tiếng xào xạc hay tiếng cành cây gãy đột ngột trong lùm cây làm tôi giật mình. Nó nhắc nhở tôi rằng mình không hề đơn độc ở đây. Không khí đêm mang theo mọi âm thanh, làm tiếng nước nhỏ giọt và tiếng vó cánh cửa bướm đêm nghe rõ hơn rất nhiều. Tôi nhắm mắt lại, cố gắng lắng nghe và phân biệt từng lớp âm thanh trong bản giao hưởng đêm này. Mỗi âm thanh giống như một sợi chỉ dệt nên tấm thảm cuộc sống, chứng tỏ rằng hệ sinh thái của rừng đang phát triển rất mạnh mẽ. Âm nhạc của đêm vừa mang lại cảm giác bình yên, vừa như một lời cảnh báo vậy. Tôi cứ thế lắng nghe, hoàn toàn đắm chìm vào sự phong phú của thế giới vô hình này. Tôi lìa đèn đối đầu vào tán cây, ánh sáng yếu ớt của nó như một ngọn hải đăng nhỏ bé giữa biển bóng tối mênh mông của rừng đêm. Mỗi bước chân, mỗi lần ngẩng đầu lên, tôi lại cảm nhận rõ hơn sự sống ẩn mình trên cao, nơi mà ban ngày dường như chỉ là một bức màn xanh thẳm. Tôi tìm kiếm dấu hiệu của sự sống bên trên, lắng nghe tiếng lá xào xạc, tiếng côn trùng rỉ ra và cả những chuyển động nhẹ nhàng mà chỉ khi màn đêm buông xuống mới trở nên rõ rệt. Những chùm sáng nhỏ li ti lóe lên, nhện và côn trùng, mặt chúng phản chiếu như những viên ngọc rải rác. Đôi khi, chỉ một cái liếc mắt cũng đủ để phát hiện ra hàng chục sinh vật nhỏ bé đang quan sát lại tôi từ trên cao. Đột nhiên, hai quả cầu lớn hơn phát sáng màu cam đỏ, một con cú, nhìn tôi với ánh mắt không chợp. Ánh mắt ấy vừa bí ẩn vừa sắc lạnh, như thể nó đã chứng kiến hàng trăm đêm rừng trước đó. Lông của nó hòa quyện hoàn hảo với vợ cây, khiến nó gần như vô hình giữa những thân gỗ xù xì. Sau một khoảnh khắc im lặng, nó lặng lẽ biến mất vào màn đêm.
để lại phía sau chỉ là dư âm của một cái nhìn chớp nhoáng. Cao hơn nữa, một con cu li di chuyển chậm rãi dọc theo một sợi dây leo, đôi mắt to lớn của nó sáng lên đầy tò mò. Nó dừng lại, quan sát tôi như thể đang cân nhắc xem tôi là bạn hay thù. Con cứ lì di chuyển với vẻ duyên dáng có chủ ý, một bậc thầy của những ngọn cây. Mỗi bước đi của nó đều thận trọng, như thể nó đang nhảy múa trên những sợi dây vô hình nối liền các tán lá. Một tia chuyển động, những con dơi bay ra từ một cái hộc, đôi cánh của chúng bắt ánh sáng trong tích tắc trước khi biến mất. Tiếng vỗ cánh nhẹ nhàng vang vọng giữa không gian tĩnh lặng, như một ban nhạc nền bí ẩn của rừng đêm. Chúng bay lượn trong không khí, điều hướng bằng sóng siêu âm, những kẻ thống trị thực sự của bầu trời đêm. Không cần ánh sáng, chúng vẫn tìm được đường đi, tránh né mọi chướng ngại vật với sự chính xác đáng kinh ngạc. Tán cây sống động, một thành phố nhộn nhịp phía trên sàn rừng. Ở đây, mỗi nhánh cây, mỗi chiếc lá đều là một ngôi nhà, một sân khấu cho vô số sinh vật nhỏ bé. Mỗi sinh vật đều đóng vai trò của mình trong vở kịch về đêm này. Từ những chú kiến miệt mài xây to, đến những con ếch nhỏ ẩn mình cho mồi, tất cả đều hòa vào bản giao hưởng của bóng tối. Đêm tiết lộ một thế giới sống động ăn giấu khỏi ban ngày. Khi ánh sáng yếu ớt của mặt trời tắt dần, những bí mật của rừng già mới thực sự lộ diện, khiến tôi không khỏi kinh ngạc trước sự đa dạng và phong phú của sự sống nơi đây. Tôi cảm thấy mình vừa là người quan sát vừa là người tham gia vào tấm thảm sống động này. Mỗi hơi thở, mỗi nhịp tim đều hòa cùng nhịp sống của khu rừng, khiến tôi nhận ra mình chỉ là một phần nhỏ bé trong bức tranh rộng lớn ấy. Khu rừng phía trên cũng năng động như mặt đất bên dưới. Thậm chí, có những khoảnh khắc tôi cảm thấy nơi đây còn sôi động hơn, bởi mọi chuyển động đều diễn ra trong bí mật, dưới lớp màn che của bóng tối. Mỗi cái nhìn lên đều hứa hẹn một bí mật khác. Tôi biết rằng, chỉ cần kiên nhẫn và lặng lẽ quan sát, tôi sẽ còn khám phá ra nhiều điều kỳ diệu nữa trong thế giới rực rỡ của tán cây về đêm. Mặt tôi chuyển xuống đất, nơi sự sống cũng đang nhộn nhịp dưới chân. Kiên đi thành hàng dài, những con bổ cánh cũng lấp lánh, và mọi chiếc lá đều kể một câu chuyện nhỏ, một chuyển động nhanh, nhẹ nhàng. Một con rắn, cuốn mình và cảnh giác, vậy của nó lấp lánh trong ánh đèn pin của tôi. Tôi đứng yên, giữ khoảng cách, cảm nhận được sức mạnh thầm lặng của nó. Con rắn trườn đi, nhắc nhở tôi về sự hoang dã và nguy hiểm nơi đây. Mỗi bước đi là một bài học về sự cẩn trọng và tôn trọng. Sàn rừng là một chiến trường sinh tồn, nơi kẻ săn mới và con mồi di chuyển không ai hay biết. Tôi quét đèn qua những bóng tối, biết rằng có thể có những kẻ săn mới lớn hơn đang ẩn nấp. Ý nghĩ về một con báo hiểm nhưng có thật, khiến mọi âm thanh đều trở nên căng thẳng hơn. Cảm giác bị theo dõi luôn hiện hữu. Ở đây, tôi là một vị khách, dễ bị tổn thương và luôn cảnh giác. Hệ thống cấp bậc của rừng rất rõ ràng. Tôi bước đi, cúi đầu, khiêm tốn trước sức mạnh hoang dã của màn đêm. Trong một khoảng trống dưới ánh trăng, những con bướm đêm tụ tập, bị thu hút bởi ánh sáng mờ ảo. Một số con rất lớn, đôi cánh của chúng được trang trí như những tác phẩm nghệ thuật sống động. Một con bướm Atlas đầu gần đó, đôi cánh của nó là một kiệt tác của màu sắc và thiết kế. Những sinh vật này sống một thời gian ngắn, vẻ đẹp của chúng phù du và quý giá. Rơi bay lượn trên đầu, tiếng click định vị bằng sóng siêu âm của chúng hầu như không thể nghe thấy. Săn mồi với độ chính xác cao. Cú, bướm đêm và rơi thống trị không khí ban đêm, di chuyển với vẻ duyên dáng thầm lặng. Chuyến bay của chúng là một điều nhảy của bóng tối, tăng thêm sự bí ẩn cho rừng rậm. Không khí trở nên sống động, tràn ngập những đôi cánh vô hình. Sự im lặng là lợi thế của chúng. Thế giới của chúng là một thế giới của những lời thì thầm và bóng ma. Những phi công của màn đêm về nên bóng tối bằng những chuyển động. Tôi theo dõi, bị mê hoặc bởi điều múa ba lê thầm lặng của chúng. Đêm trong rừng mưa đòi hỏi sự cảnh giác. Khi màn đêm buông xuống, mọi giác quan của tôi như được đánh thức, nhịp tim đập nhanh hơn bởi sự hồi hộp và cả nỗi sợ hãi tiềm ẩn. Không gian xung quanh chìm trong bóng tối dày đặc, chỉ còn lại tiếng côn trùng râm rắn và tiếng lá xào xạc dưới chân. Đèn đối đầu của tôi chỉ chiếu sáng một phần nhỏ của thế giới. Ngoài nó, bóng tối che giấu rễ cây, dây leo và những mối nguy hiểm. Ánh sáng yếu ớt ấy như một sợi dây mỏng manh nổi tôi với sự an toàn, còn lại là một biển đen vô tận, nơi mọi thứ đều có thể xảy ra. Mỗi bước đi đều có chủ ý, các giác quan của tôi luôn ở trạng thái cảnh giác cao độ. Tôi cảm nhận được từng nhịp rừng của mặt đất, từng tiếng động nhỏ nhất cũng khiến tôi dừng lại lắng nghe, bởi chỉ một sơ suất nhỏ cũng có thể dẫn đến nguy hiểm. Rắn độc và nhện ẩn nấp, sự hiện diện của chúng là một lời nhắc nhở thường xuyên để tôn trọng không gian của chúng. Chúng là những bậc thầy ngụy trang, lặng lẽ quan sát tôi từ bóng tối, và tôi biết mình chỉ là một vị khách không mời trong thế giới của chúng. Tôi quét đèn, lắng nghe những âm thanh cảnh báo và di chuyển cẩn thận. Mọi tiếng động lạ, mọi tiếng lá khô vỡ vụn dưới chân đều khiến tôi phải dừng lại, tập trung cao độ để xác định nguồn gốc của nó. Những kẻ săn mồi lớn hơn, mặc dù khó nắm bắt, vẫn ám ảnh tâm trí tôi. Tôi biết đâu đó trong bóng tối, có thể có báo, rắn lớn hoặc thậm chí là những sinh vật mà tôi chưa từng gặp. Tất cả đều đang quan sát từng chuyển động của tôi. Rừng thuộc về chúng, tôi là một kẻ xâm nhập. Cảm giác nhỏ bé giữa không gian rộng lớn này khiến tôi càng thêm thận trọng.
từng bước chân đều mang theo sự kính nể đối với thiên nhiên hoang dã. Mọi âm thanh la là một mối đe dọa tiềm tàng, một cành cây gãy, một tiếng động bất ngờ trong bụi rậm có thể là dấu hiệu của một con thú săn mới, hoặc chỉ là một con vật nhỏ đang tìm đường về tổ. Sự nhận thức cao độ này vừa mệt mỏi nhưng cũng đầy phấn khích. Cảm giác adrenaline dâng trào khi đối mặt với những nguy hiểm vô hình, nhưng cũng là động lực để tôi tiếp tục tiến về phía trước, khám phá những bí ẩn của rừng đêm. Sự dễ bị tổn thương làm tăng sự tôn trọng của tôi đối với những sinh vật đã thích nghi với thế giới này. Chúng di chuyển nhẹ nhàng, lặng lẽ và tự tin trong bóng tối, trong khi tôi vẫn còn lóng ngóng, phụ thuộc vào công nghệ hiện đại. Tôi chậm chạp và vụng về hơn, phụ thuộc vào ánh sáng nhân tạo của mình. Mỗi bước đi là một thử thách, mỗi lần dừng lại là một cơ hội để học hỏi từ thiên nhiên xung quanh. Nguy hiểm là có thật, nhưng bài học về sự khiêm tốn cũng vậy. Chính sự mong manh của con người trước thiên nhiên đã dạy tôi biết trân trọng từng khoảnh khắc, từng sinh vật nhỏ bé trong rừng. Điều hướng bóng tối là cách duy nhất để thực sự hiểu trái tim hoang dã của rừng mưa. Chỉ khi đối mặt với nỗi sợ hãi và vượt qua giới hạn của bản thân, tôi mới cảm nhận được sự sống mãnh liệt và bí ẩn của nơi này, nơi mà mỗi đêm đều là một cuộc phiêu lưu không thể đoán trước. Mặc dù có những rủi ro, rừng mưa vào ban đêm là một sự mê hoặc thuần khiết. Năm phát quang sinh học phát sáng trên sàn rừng, biến mất đất thành bầu trời đầy sao. Đom đóm nhấp nháy trong không khí, dệt nên những hình mẫu ánh sáng im lặng. Tôi tắt đèn đối đầu, để mắt mình thích nghi với bóng tối sống động. Khu rừng nói bằng ngôn ngữ của ánh sáng và mùi hương. Những bông hoa nổ vẻ đêm tỏa ra hương thơm quyến rũ, thu hút bướm đêm và dơi. Mỗi mùi hương là một kho báu ẩn giấu, một phần thưởng cho việc mạo hiểm vào màn đêm. Sự kết hợp của những ánh sáng kỳ lạ, mùi hương phong phú và âm thanh đa tầng tạo ra một bầu không khí siêu thực. Bóng tối biển những điều quen thuộc thành những điều kỳ diệu. Trí tưởng tượng bay bổng, rễ cây biến thành rồng, dây leo là những cánh cửa bí mật. Rừng rậm vào ban đêm làm mổ ranh giới giữa thực tế và phép thuật. Tôi đừng sững sờ, đắm chìm trong vẻ đẹp ẩn giấu của nó. Bước ra một khoảng trống, tôi được tắm trong ánh trăng bạc. Sự chuyển đổi từ bóng tối sang ánh sáng dịu dàng này thật ngoạn mục. Lá và dương xi lấp lánh, các cành của chúng được viện bạc. Mặt đất, từng nguy hiểm, giờ đây được chiếu sáng nhẹ nhàng. Tôi tắt đèn đối đầu, để mặt trăng tiết lộ vẻ đẹp tinh tế của rừng. Bóng tối dịu đi, rừng rậm bột đáng sợ hơn, thanh bình hơn, nước lấp lánh như những viên kim cương rải rác. Điệp khúc của côn trùng và ếch trở thành một bàn ru êm dịu. Ở đây, nguy hiểm và vẻ đẹp cân bằng hoàn hảo. Tôi ngồi trên một khúc gỗ đỏ, cảm thấy gắn kết sâu sắc với nhịp điệu cổ xưa này. Khoảng trống dưới ánh trăng là trái tim của phép thuật của rừng. Tôi là một nhân chứng thầm lặng cho một thế giới không thay đổi trong hàng thiên niên kỷ. Khi bình minh đến gần, bản giao hưởng về đêm dẫn tắt, được thay thế bằng tiếng chim hót đầu tiên. Hành trình của tôi qua đêm trong rừng đã kết thúc, nhưng tác động của nó vẫn còn đọng lại. Tôi cảm thấy biết ơn vì cái nhìn thoáng qua về một thế giới bí mật này, một mạng lưới sự sống vừa mong manh vừa dữ dội. Mỗi sinh vật, từ côn trùng đến kẻ săn mồi, đều đóng một vai trò quan trọng trong hệ sinh thái. Rừng mưa đang biến mất, phép thuật của chúng bị đe dọa bởi bàn tay con người. Bảo vệ những nơi này là một nhiệm vụ, không chỉ vì vẻ đẹp của chúng, mà còn vì tương lai của hành tinh. Cuộc phiêu lưu của tôi trở thành một lời kêu gọi hành động, một lời nhắc nhở rằng chúng ta là người bảo vệ thiên nhiên hoang dã. Chúng ta phải đảm bảo bản giao hưởng của màn đêm tồn tại. Phép thuật của rừng mưa là một món quà, và lời hứa của chúng ta phải là bảo vệ nó. Chỉ khi đó những kỳ quan của nó mới tồn tại cho các thế hệ mai sau.